Anh ba ơi, chiều nay làm sương sương thôi anh ba. Nay tự nhiên em buồn trong người quá anh ba. Cô đơn trống trải quá, tính kêu anh ba môn xị rượu rồi. Em mới ra hè em bắt mớ ốc vô em nướng anh ba. Hái thêm mớ đọt nhãn lòng luộc cái nữa chấm với nước mắm là hết sảy anh ba. Ăn cho nó thục con cu vô luôn anh ba. Thịt cá bây giờ ngán quá anh ba ơi. Hai anh em mình ra đồng, hai anh em mình xúc mớ tép hay là lặn mọn mớ cá sặc đồ, hai mớ rau đồng nữa là luộc chấm cái là hết sảy, tép bắt lên mình cháy khô lại mình ăn với xị rượu.